Chương 6. 15 phút sau, trong thư viện cũ của trường vắng lặng không một bóng người, 4 người bước nhanh đến góc khuất nơi kệ sách. Không cần họ phải khó khăn tìm kiếm, cuốn sách cổ vẫn nằm ở đó. Từng tia sáng vàng mờ nhạt len ra từ mép bìa sách, cuốn sách tự động bay ra, lơ lửng giữa không trung và bật mở. Một lực hút kinh hoàng đột ngột bùng phát, mặt đất dưới chân họ lại biến mất, hóa thành một cái miệng hố khổng lồ nuốt chửng cả 4 người. Tiếng gió rít gào bên tai, những con chữ xoay vòng quanh cơ thể họ như cơn bão. Tiếng la của 4 người bạn vang vọng khắp thư viện rồi im bặt, chỉ còn lại cuốn sách cổ nằm mở giữa nền gạch lạnh ngắt. Cả 4 người bạn còn chưa kịp hoàn hồn sau cơn lốc xoáy ánh sáng ở thư viện trường, thì một khung cảnh kỳ lạ đã đập vào trong mắt. Trước mặt họ không còn là những dãy kệ sách báo bằng gỗ quen thuộc, mà là sân đất nện màu nâu xám của một ngôi nhà 3 gian đơn sơ. Cạnh nhà, hàng tre cao vút nghiêng bóng, cái giếng đá phủ rêu xanh ngắt, mùi rơm rạ khô ngai ngái, mùi bùn đất nồng nồng sau cơn mưa rông bốc lên, hòa cùng làn khói bếp bảng lảng trong mạt nắng quái chiều hôm. Tất cả những mùi vị ấy chân thực, sống động đến mức không một công nghệ thực tế ảo nào có thể giả lập được. Trong nhà, một người đàn ông lớn tuổi gầy gò đang ngồi trên bộ ván ngựa bằng gỗ vẫn giữ nguyên tư thế gồng lực. Hai bàn tay chai sần, chằng chịt những vết chai lam lũ của ông run lên bần bật. Đôi mắt ông mở to, đờ đẫn và ngập tràn sự kinh hoàng đến tột độ. Những mảnh đũa tre già gãy lả tả, rơi rụng như những mảnh vụn của một niềm tin vừa sụp đổ. Gió chiều từ đâu thốc tới, rít qua rặng tre ngà, phát ra những tiếng xào xạc oán than, não nề. Mặt mày Gia Linh tái mét, cô mấp máy môi, giọng run rẩy, không đúng, mọi chuyện hoàn toàn không đúng. Hoàng Nam phủi lớp bụi bám trên áo, ngơ ngác nhìn quanh ngôi nhà tranh, cái gì không đúng? Chúng ta đang ở đâu thế này? Minh Khang nuốt khan một ngụm nước bọt để lấy lại bình tĩnh, đây chắc là cổ tích câu chuyện bó đũa. Lời khẳng định của Minh Khang khiến cả nhóm đứng hình. Họ đã xuyên không, và kinh khủng hơn, họ đang chứng kiến khoảnh khắc câu chuyện bị phá hỏng. Ha ha ha, ha ha ha. Tiếng cười chói tai đột ngột vang lên, xé toạc không gian lặng ngắt. Người con cả bước lên một bước, khuôn mặt hằn học đầy những nét tham lam thô thiển. Hắn nhìn những khúc đũa gãy vụn trên bộ ván ngựa, rồi chỉ tay vào mặt người cha già tóc bạc, cười ngặt nghẽo, cha xem kìa. Cái đạo lý mà cha muốn nói hóa ra lại yếu ớt thế sao? Người con thứ hai, kẻ vốn luôn mang ánh mắt nghi kỵ, lập tức phụ họa bằng giọng điệu mỉa mai, con đã bảo rồi. Thời buổi này thân ai người nấy lo, hồn ai người nấy giữ. Người con út đứng phía sau, ánh mắt ban đầu vốn có vài phần hiền lành và chần chừ. Cậu ta nhìn đống đũa nát, nhìn hai người anh, rồi nhìn người cha đang sững sờ như có không đành lòng. Nhưng áp lực từ lòng tham và thứ không khí độc hại trong căn nhà dường như quá lớn, gã út chép miệng nói, cha ơi, các anh nói đúng đấy, sức mạnh gộp lại cũng chỉ có thế thôi. Người cha nghe vậy thì mặt mày trắng nhợt, tái ngắt như không còn giọt máu. Không, không phải như vậy. Giọng ông run lên từng hồi, đôi môi già nua mấp máy, các con nghe cha nói, bó đũa này. Nghe cái gì nữa mà nghe? Người con cả quát lớn, thanh âm như chuông lớn cắt ngang lời ông cụ, hôm nay cha gọi bọn con về là để chia gia tài cơ mà. Mau nói đi, mấy mẫu ruộng cha định chia cho ai? Con là cả, con làm việc nhiều nhất, con phải được phần lớn nhất. Người con thứ hai nghe thấy thế thì lồng lộn lao tới, mắt sọc lên những tia máu đỏ ké, anh nói láo. Anh toàn trốn việc, đẩy hết việc đồng áng cho tôi mới là người xứng đáng. Thửa ruộng phía đông là của tôi. Không, ruộng phía đông màu mỡ nhất là của tôi mới đúng. Người con út cũng đánh mất chút lương tri cuối cùng, lao vào vòng xoáy tranh giành. Chỉ trong tích tắc, ngôi nhà yên bình biến thành một đấu trường hỗn loạn. Ba anh em ruột thịt giờ đây lao vào sâu xé nhau như những kẻ mất trí. Họ xô đẩy, kéo áo, đấm đá nhau túi bụi. Những tiếng chửi rủa độc địa, thô bỉ nhất vang lên khắp gian nhà, phá nát sự tôn nghiêm cuối cùng của gia đình. Người cha tội nghiệp cố lao vào giữa những nắm đấm bay loạn xạ để can ngăn, dừng lại. Các con ơi, cha xin các con dừng lại đi. Nhưng lòng tham đã che mờ lý trí,
chẳng ai thèm nghe tiếng la xé lòng của đấng sinh thành. Trong cơn hỗn loạn, người con cả vung tay gạt mạnh, thân hình gầy gò, ốm yếu của người cha mất đà, ngã nhoài xuống nền nhà. Người đàn ông già nua nằm trên sàn nhà, ông không đứng dậy nữa, cũng không còn sức để can ngăn. Ông chỉ lặng lẽ nằm đó, trố mắt nhìn ba đứa con do chính tay mình mang nặng đẻ đau đang điên cuồng cắn xé nhau vì vài tấc đất. Ánh mắt ông là một khoảng trống hoác vô tận, nơi chứa đựng sự tuyệt vọng, bất lực và nỗi đau đớn tột cùng của một người cha thất bại. Những giọt nước mắt đục ngầu, mặn chát khẽ lăn qua những nếp nhăn xô lệch trên khuôn mặt khắc khổ. Ngay vào lúc mọi chuyện lên đến đỉnh điểm, một luồng ánh sáng vàng nhạt, huyền ảo bất ngờ dao động rồi ngưng tụ ngay trước mặt những đứa trẻ. Những dòng chữ tựa như nét mực tự phát sáng nổi lên giữa không trung. Nhiệm vụ: thế giới, câu chuyện bó đũa. Phân loại: sửa sai. Mục tiêu: khôi phục lại câu chuyện. Những dòng chữ lung linh ấy duy trì vài giây rồi biến thành những đốm sáng nhỏ, tan vào hư không. Hoàng Nam bẻ khớp ngón tay răng rắc, mắt sáng rực lên. Được rồi, việc của chúng ta là tìm ra kẻ phá hoại, đập cho hắn một trận rồi cốt truyện khôi phục. Đơn giản. Không đơn giản thế đâu. Minh Khang lập tức lên tiếng phản bác, giọng điệu trầm ổn nhưng đầy sức nặng. Đôi mắt sắc bén của cậu vẫn khóa chặt vào những mảnh đũa gãy nằm rải rác trên bộ ván ngựa bằng gỗ. Điều quan trọng nhất không phải là đánh nhau, mà là xác định cơ chế logic của chuyện này. Cái gì đã tác động vào bó đũa? Gia Linh gật đầu đồng ý, nét mặt vẫn chưa hết bàng hoàng. Minh Khang nói đúng. Trong nguyên tắc chuyện gốc, bó đũa gộp lại đại diện cho quy luật bất biến, đoàn kết là bất khả chiến bại. Đó là nền tảng của cả câu chuyện. Nếu nền tảng đó bị bẻ gãy dễ dàng, nghĩa là có một thế lực đã can thiệp vào quy luật của thế giới này. Ai có thể làm được điều đó chứ? Hoàng Nam nhíu mày hỏi. Minh Khang trầm ngâm, chưa biết, nhưng chắc chắn không phải là một sự ngẫu nhiên. Thảo Vi nhìn người cha vẫn đang ngồi thẫn thờ, cô mím môi, bất kể thế nào, trước hết chúng ta nên giúp bác ấy đứng dậy đã, nhìn bác ấy tớ chịu không nổi. Bốn đứa trẻ nhìn nhau rồi đồng loạt gật đầu, họ bước vào gian nhà rồi tiến về phía người cha già. Nghe thấy tiếng bước chân lạ, người cha giật mình ngước mắt lên, nhìn thấy bốn đứa trẻ xa lạ nhưng ánh mắt lại tràn đầy sự thiện lương, ông cụ run rẩy hỏi, các cháu là ai? Sao lại ở trong nhà ta? Thảo Vi nhẹ nhàng quỳ xuống bên cạnh, ân cần đỡ lấy bờ vai gầy guộc của ông, bác đừng lo, bọn cháu không phải người xấu, chúng cháu muốn giúp bác. Người đàn ông nở một nụ cười cay đắng, xót xa đến nghẹn lòng. Ông nhìn về phía góc nhà bên kia, nơi ba đứa con vẫn đang gầm ghè, cãi vã chưa hồi kết, giúp sao được nữa hả cháu, hết cứu thật rồi. Lòng tham đã ăn vào máu thịt chúng nó rồi. Gió chiều lại thổi qua, mang theo những lời nhục mạ chát chúa của ba người con. Người cha gục đầu xuống, hai bả vai gầy run lên bần bật, ta đã dành cả đời này bán mặt cho đất, bán lưng cho trời để nuôi chúng khôn lớn. Ta không cầu vinh hoa phú quý, chỉ mong trước khi nhắm mắt xuôi tay thấy chúng thuận hòa, yêu thương nhau. Vậy mà chỉ vì mấy thửa ruộng cằn cỗi chúng nó sẵn sàng coi nhau như kẻ thù. Giọng ông nghẹn lại, tiếng khóc khàn đặc của tuổi già khiến Thảo Vi cảm thấy lồng ngực mình thắt chặt, cổ họng nghẹn đắng. Minh Khang ngồi xổm xuống trước mặt người cha, nhẹ giọng nhưng vô cùng chăm chú, bác ơi, cháu xin lỗi vì phải hỏi điều này, nhưng trước khi bó đũa gãy, bác có thấy chuyện gì kỳ lạ không? Chuyện lạ sao? Người cha ngước đôi mắt mờ đục lên, cố gắng lục tìm trong ký ức. Ông cau mày suy nghĩ hồi lâu. Một lúc sau, sắc mặt ông chợt thay đổi, đôi mắt dại đi như nhớ ra điều gì đó. Có, ông thều thào, có một chuyện.